Chào các bạn, hôm nay chúng ta tiếp tục cái phần Gillette Tool trong AdCam 2012. Thì ở phần này tôi sẽ hướng dẫn các bạn hai công cụ. Công cụ thứ nhất là Whiz Razor, là công cụ này. Công cụ thứ hai là công cụ Constay Hide. Tôi sẽ đi cái công cụ Whiz Razor trước. Ở cái phần hai cái công cụ Whiz Razor thì tôi sẽ vẽ cái logo của SEA Games lần thứ 30 Philippines 2019. Đại khái cái logo như vậy. Thì bây giờ các bạn sẽ chú ý khi mà chúng ta sử dụng cái phần Visualizer thì chúng ta cũng phải có một cái mặt cắt, để từ cái mặt cắt này nó sẽ đi đan vào những tất cả các đường tròn này sẽ đan vào với nhau theo cái mặt cắt của cái chúng ta vẽ ra như vậy. Thì trước khi mà đi vào cái phần mà Visualizer, công cụ Visualizer, thì tôi sẽ ôn lại cái phần Contour Blend và cũng là cái phần phóng cái phần chữ luôn. Đó, ở đây chúng ta sẽ mở ra cái phần 3D. Đó, thì nó sẽ hiện cái phần 3D lên. Ta kiểm tra cái độ cao của nó là 38 cho 40. Rồi, đó là cái phần mà chúng ta đã học rồi và chúng ta chỉ thực hành lại thôi. Bây giờ chúng ta sẽ đi chính vào cái công cụ Visualizer này. Thì ở Visualizer thì nó cũng chọn hình trước. Chúng ta sẽ bấm vào cái Visualizer, chọn hình trước, rồi sau đó chúng ta giữ Ctrl, chúng ta giữ Shift, bấm vào Visualizer. Ở đây thì chúng ta có thể đặt 5, 30, 5 là cái chiều dài, của cutover. Còn cái 30 là cái chiều mà thấp nhất của cái phần độ sâu ha, phần mô cao nhất. Để cho phần này là phần đường tròn nên chúng ta để ở cái chế độ là giao vào. Chúng ta bấm OK. Sau khi bấm OK chúng ta sẽ kiểm tra như vậy. Rồi, tiếp theo còn cái phần này chúng ta cũng sử dụng Razor thì khi mà chúng ta kết nối góp các vector lại với nhau thì chúng ta phải xả nó ra. Nhấn Shift nha.
ta bấm OK. Rồi. Rồi, chúng ta đã hoàn thành xong cái phần mà công cụ visualizer. Nhân sắp tới cái ngày và Philippines SEA Games của Đông Nam Á Philippines 2019 lần thứ 30, SEA Games lần thứ 30 Philippines 2019. Tiếp theo ở cái phần mà tiếp theo tôi sẽ hướng dẫn tiếp cái công cụ Content Highlighter. Thì ở cái công cụ Content Highlighter này thì chúng ta cũng chỉ có việc chọn cái phần mà chúng ta muốn dựng hình lên thì chúng ta bấm vào nó, rồi chúng ta sẽ dựng nó lên. Đó, đại khái là vậy. Nhưng mà đối với những cái hình mà nó chồng chéo vào nhau á, thì chúng ta phải chọn từng cái một. Đó, chồng chéo nhau như vậy thì chúng ta phải chọn từng cái một. Rồi, mà muốn chọn cái thứ hai để chéo qua cái này á, thì chúng ta cũng vẫn bấm vào đó, nhưng mà chúng ta sẽ chọn ở hai cái edge, chứ chúng ta không chọn là align được, thì nó sẽ chồng lên trên. Đó, nếu có ở align thì nó có cái G này rất xấu, nên là chúng ta sẽ không chọn cái đó. Chọn là hai đó, thì nó chìm vào vô thì những cái phần này nó tiếp điểm với nhau. Rồi, tất cả các hình khác thì nó cũng như vậy.